Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Không hẳn là em nói lời yêu, nghĩa là em thể hiện qua những cái việc làm. Thì mình cũng không có biết được là Trang lại quý và thương mình đến vậy. Và đầu tiên xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng thứ nhất. Xin chào anh. Xin chào chị Hồng Vân và xin chào anh Quốc Thuận. Em là Nguyễn Thanh Phong, giảng viên đại học. Anh Phong năm nay bao nhiêu tuổi? Năm nay em 40 tuổi. 40. Dạ. Mình nhỏ hơn. Chào thầy. Chào anh. Mời Xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận và chào tất cả quý vị khán giả. Em là Nguyễn Thị Trang, năm nay em 29 tuổi. Em làm việc và công tác tại một trường đại học, làm giáo vụ khoa. giáo vụ hả? Dạ vâng. Rồi, hai người có thể cho Thuận biết, quý vị khán giả biết là cái lần đầu tiên hai người gặp nhau như thế nào? Lần đầu tiên thì em là học trò ở lớp tiếng Anh của nhà em. Và em đăng ký lớp đó để luyện thêm cái tiếng Anh khi mà đỗ vào đại học. Chứ không phải là đăng ký lớp đó để gặp thầy. Sau khi mà đăng ký vào lớp đó thì thầy chỉ dạy được 1 tháng thôi, không có tiếp tục dạy bọn em nữa. Và trong cái quá trình dạy đó thì em cũng không nghĩ là nhà em là chưa có gia đình, mà nghĩ là chắc là có 2 con. Con đó. Thì em thấy là lúc đầu vào thì em nghĩ là nhà em có gia đình rồi, cho nên là mình cũng không nghĩ gì hết, chỉ đơn giản là thầy giáo của mình thôi. Nhưng mà trong quá trình học thì thầy dạy tiếng Anh nhưng mà thầy toàn đọc thơ. Cho nên là ban đầu thì thấy nó có cái cảm giác thì rất là bực mình. Vì mình đi học tiếng Anh mà, chứ mình không đi học thơ. Bây giờ hỏi qua thầy đi, hỏi qua thầy đi. Dạ. Đó là thầy thích đọc thơ từ xưa giờ hay là vì trong lớp có cái cô học trò này mà tự dưng thầy thích đọc thơ? Thông thường thì vô lớp học lúc đầu thì làm cho các bạn có cái sự hưng phấn và vui để học. Thì mình thường chêm 1-2 câu thơ hay là dẫn dắt 1-2 câu chuyện gì đó để cho các bạn ham học hơn, chú tâm vào việc học hơn. Thế em có biết là những câu thơ của em làm cho một cái cô này cô bực mình không? Thì sau khi mà nghe thầy đọc như vậy đó thì nói chung là thời gian trôi qua thì em thấy là học lớp của thầy thì cũng thấy là rất là hay. Nhưng mà vừa mới thấy hay thì thầy lại đi mất. Thì tự dưng trong người mình thấy là mình Hụt hẫng đó, bị hụt hẫng đó. Dạ, mình bật khóc đi. Và cũng không hiểu là tại sao mà mình lại khóc dữ vậy. Bây giờ nè, chị muốn hỏi là trong cái câu chuyện tình cảm này thì ai là người thổ lộ trước? Không hẳn là em nói lời yêu, nhưng mà nghĩa là em thể hiện qua những cái việc làm. Thì Em chắc thể hiện có nghĩa là thầy hiểu được là Trang quý thầy đúng không? Thì cũng không biết là cô ấy có thương mình hay không, nhưng mà thực ra thì thấy cô ấy rất là nhiệt tình trong mọi việc hết. Bao lâu thì thầy vấn vương cái cô gái này? Cũng lâu lắm, chắc khoảng 6-7 năm. Tôi 6-7 năm mới nhận ra được 6-7 năm. cái tình cảm của cô này dành cho mình. Không, tình cảm là thầy vẫn nhận vương ra cổ. thì nhận ra thì chắc khoảng cỡ độ 2 năm thôi. Thế còn Trang thì sao? em nghĩ là sau cái giây phút mà nói là thầy sẽ không còn dạy bọn em nữa đó, em thấy cảm giác là rất là Hụt hẫng. hụt hẫng. Đúng ạ. Đúng rồi. Em nghĩ là Vì cái tình yêu học trò mà dành cho thầy giáo á, nó không đơn thuần chỉ là yêu mà yêu giống như nam nữ, mà nó có cái sự ngưỡng mộ trong đó, sự kính trọng trong đó, thành ra là nó rất là khổ, nó gần như là nó có đơn phương nữa đó, đúng không? Dạ. Em mất mấy năm đơn phương? em nghĩ là 2 năm. 2 năm em đơn phương. Dạ. Tổng cộng từ lúc em gặp thầy cho đến lúc mà hết cái đơn phương đó là mấy năm? Dạ 8 năm. Có nghĩa là tới 8 năm thì hai người mới quyết định là song phương. Lý do tại sao thầy phải đè nén cái tình cảm của mình như vậy? Thực ra thì nhà giáo cũng là một cái nghề mình đeo đuổi, nhưng mà bên cạnh đó thì mình có một cái ý hướng khác là đi tu. Cho nên khi dạy lớp bạn Trang được 1 tháng hơn 1 tháng thì chào tạm biệt lớp, mình lên đường đi tu. Rồi xong sao nữa thầy? Đi một thời gian thì nó cũng có cái sự trục trặc giữa về sức khỏe. Thì sau đó thì lại tiếp tục đi về để chữa bệnh. Sau khi chữa bệnh xong thì lại đi dạy học. Dạy học thì vẫn gặp lại Trang. gặp bé Trang. Lúc đó là gặp lại bé Trang. Rồi sau khi dạy học xong thì lại tiếp tục chia tay tiếp rồi lại đi tu. Thế cho nên nó cũng có những cái giằng co dai dẳng.
Rồi Dạ. bạn Trang thì lúc đó thì rất là yêu mến và quý thầy, cho nên là khi đi thì bạn cũng sẵn sàng tiễn thầy đi đến nơi đến chốn. Thì mình cũng không có biết được là Trang lại quý và thương mình đến vậy. Rồi sau này mới nhận ra, mới biết. Nhưng mà lý do gì để mà thầy quyết định là thầy thôi để mà cưới bé Trang? Quen bé Trang rồi cũng dai dẳng, cũng lâu năm rồi, nhiều như vậy thì cũng ngồi chia sẻ với nhau, và chắc là đến cái tuổi của mình cũng cao rồi, mình cứ đi mải mê tìm kiếm cho mình một con đường. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn bảo rằng đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Và có lẽ là mình đã loanh quanh quá nhiều và tìm cho mình một con đường, nhưng mà Thiên Chúa thì lại chuẩn bị cho mình một con đường tốt hơn, và chắc chắn là sẽ tốt hơn cái con đường mà mình chọn. Thì mình nghĩ là chắc là Trang sẽ là cái nơi mà bến độ bình an, cho nên là mình đã chọn Trang để làm người yêu của mình và chấm làm dứt vợ của mình. cuộc đời quanh quanh. Thế em có thấy rằng là em giống như là một nhân vật gì đó trong một cái câu chuyện hay là một bộ phim gì đó không? Cũng có nhiều người hỏi em cái câu hỏi đó. Và trong đó thì có một thầy giáo của em, thì thầy đấy đã tặng em một cuốn tiểu thuyết. Thầy ấy chỉ nói với em một câu là em hãy đọc cái cuốn này và xem mình có hình bóng gì ở trong cái cuốn này không. Thì lần đầu tiên thì em cũng nói chung là mình chỉ đọc qua thôi, và khi mà em đọc đến lần thứ 3 thì em thấy là mình dường như là cũng Quá giống đúng không? Tiếng chim hót trong bụi mận gai đúng không? dạ. Thế em có sợ không? Em cũng sợ rồi mình đấu tranh tư tưởng nhiều quá, và đôi khi thì mình nghĩ là hay là mình hy sinh cái hạnh phúc của mình để mà ước nguyện của anh ấy thành hiện thực. Nó cứ giằng co hoài, và đến một lúc thì em đã nói hết cho anh ấy nghe. Trong cái quãng thời gian mà nó quá dài như thế thì nó có nhiều khi em cảm thấy mình vô vọng quá. Không đủ sức để mà tiếp tục theo đuổi nữa đúng không? Thực ra thì có nhiều cái đến thời điểm này em cũng chưa có nói với nhà em biết. Tiễn nhà em vào trong cái tu viện như vậy đó, thì em cứ hy vọng là anh sẽ quay lại. Xong rồi em ngồi ở đó, ngồi giết đến chiều. Ngồi đến chiều xong rồi anh gọi điện thoại, anh nói là em đã về chưa, rồi mà em vẫn chưa về, em vẫn cứ ngồi ở đó. Em vẫn cứ hy vọng là anh, và rất là nhiều lần như thế, nhưng mà không làm sao mà em có thể nói được với anh là thôi anh ở lại với em đi. Em không nói được câu đó. Chị hiểu rồi. Em chịu đựng cái việc này là bao nhiêu lần? Rất là nhiều lần. Sau 8 năm thì em nghĩ là hay thôi mình để cho anh đi, và em cũng sẽ có một cái định hướng mới của em. Có thể là em về quê, hay em làm một công việc gì khác để giống như là có thể quên anh, hoặc là nhiều người nói thì cũng có thể là một thời gian nào đó em có thể em quen một người khác, nhưng mà trong em thì không làm được điều đấy. Dạ, cho nên là em quyết định là nói với anh, để nếu như anh quyết định đi thì thôi em sẽ để anh đi luôn. Khi cô ấy nói đó với thầy thì lúc đó thầy như thế nào? Bản thân của Phong thì từ trước đến giờ thì mình đã đeo đuổi cái con đường ơn gọi đời tu, cho nên là mọi cái đều chăm chút cho đời tu hết, cũng không có cái gì lo cho bên ngoài cả. Nếu mà ra ngoài bây giờ thì nhà không có cái gì hết, rồi hai bàn tay trắng, cho nên cũng sợ là bởi vì nếu mà bây giờ ra thì không biết là lấy cái gì mà lo cho em, mà đời tu của mình thì nó cũng bị trục trặc, nó hay dang dở như vậy đó. Thì cũng ngồi suy nghĩ lại, cũng nghĩ kỹ và cũng cầu nguyện, rồi cuối cùng thì em mới nói hết ra tất cả những gì mà em ấy suy nghĩ và em ấy trăn trở. Thì mình mới hiểu được là em cũng đã dành cho mình một cái tình yêu rất là lớn. Cuối cùng thì suy nghĩ kỹ và cũng quyết định đi tới hôn nhân. Có nghĩa là đến với câu nói của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn là đi đâu loanh quanh đúng không? Đi thầy? đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Lúc em mệt rồi. Ủa, vậy là thầy với lại Trang là lấy nhau được mấy năm rồi ạ? Gần 4 năm nay ạ. Có em bé chưa? Dạ em có 2 em bé. Wow. Dạ. Một nam một nữ hay là Dạ, một nam một nữ. một nam một nữ? Dạ. Như vậy có nghĩa là bây giờ là thầy đã chính thức là về với cuộc sống bình thường rồi. Yeah. Dạ. Thì cái cuộc sống bình thường á, nó có khó khăn như là thầy nghĩ không? Thì ở nhà tu thì nó hoàn toàn khác cái ngoài đời. Ăn có giờ có giấc, ngủ cũng có giờ có giấc, làm việc cũng có giờ có giấc. Nhưng mà khi ra ngoài đời thì nó phải bươn trải với cuộc sống, rồi phải có những mối liên hệ. Nhưng mà những cái đó thì cũng phải một thời gian thì Phong mới bắt kịp được cái cuộc sống mới. Bởi vì cuộc sống mới
nó nhộn nhịp, nó ồn ào, cho nên phải đợi một thời gian lâu thì Phong mới thích nghi được cái cuộc sống. Để hỏi cái tâm trạng của Trang là lúc mà bắt đầu Trang sở hữu được thầy rồi đó, em có thấy ngại không? Với em thì không chỉ là đến cái lúc cưới đấy nó mới, tức là mới sở hữu rồi mới ngại, mà ngay cả bây giờ thì em vẫn ngại. Ngại hả? Rồi thầy có bắt em là dậy đúng giờ nè, xong rồi là Ngủ đúng giờ. ngủ đúng giờ. Dạ cái đấy là đương nhiên. Ồ, Có nghĩa là em không kéo thầy ra được cái nề nếp của thầy, mà ngược lại thầy kéo em vô nề nếp của thầy luôn. Dạ tại vì cái quãng thời gian của thầy nó dài hơn là quãng thời gian ở với em, cho nên là em nghĩ là em sẽ bị cuốn theo cái đó hơn. Rồi bây giờ là cuốn luôn rồi đó. Dạ, và Ví bây dụ giờ như- Thành một cái lệ luôn. dạ, thường thì 9 giờ là tắt điện hết. Tắt điện đi ngủ. mấy giờ Dạ. giấc? Buổi sáng thì 5:30 hoặc 6 giờ. Còn nếu mà hiện tại thì tại do em mới sinh em bé cho nên là thời gian trễ hơn một tí xíu. Rồi còn cái gì nữa không? Nhà em thì luôn luôn là sạch sẽ, và nhà em hay hỏi em là đánh răng chưa? Đánh răng rồi mới được đi ngủ. Nhiều khi mà em trùm mền kín này mới nghe nói đánh răng chưa, thôi nó có thôi em đi ra ngoài cái đi đánh răng. Đó, đánh răng mới được đi ngủ. Dạ. Mỗi lần mix lại với nhau á, cào hứng lên cái rồi bắt đến răng. Không đến mức thế đâu ạ. Quên nữa, có ngủ chung giường với nhau không? Dạ Có rồi, chắc chắn rồi đúng không? Có cho ngủ chung gối không? dạ không, gối thì không có chung, Còn cái chăn có chung không? chăn không chung. Là không được đắp chăn chung luôn hả? Dạ. Có nghĩa là quen rồi, xưa thầy là cái gì cũng phải riêng biệt hết. Gối riêng, chăn riêng, khăn riêng, tất tần tật mọi thứ. Dạ. Từ từ em mới kéo thầy về. Riêng cũng tốt chứ, tại vì đang nằm ngủ mà đụng chạm vào cái là hết ngủ luôn. Thầy khó ngủ. Nhưng mà chẳng lẽ là cái việc đó nó sẽ là đi xuyên suốt luôn? Hay là thầy có bao giờ thầy nghĩ rằng là thầy sẽ thay đổi nhưng mà với vợ mình? Cũng có, tại vì mình nghĩ là nếu mà cái chăn nó rộng rộng thêm tí thì nằm cũng được, nhưng mà cái chăn nó hơi nhỏ. Có chắc Mua vậy chăn không? mới Có liền. chắc vậy không? Mua chăn mới liền, trời ơi. Tại sao tôi hỏi vậy là bởi vì tôi nghĩ một điều nha, là em có những lúc em cảm thấy bị tủi thân đúng không? Dạ có. Thật ra tôi biết nè, tôi đang ngủ vậy đó, vợ tôi ở nhào lên mới ôm luôn, cái là tôi hết ngủ luôn, là tôi không dám chống đối. Muốn ôm là phải xin phép. Thế bây giờ nếu mà cái chăn lớn thì chồng đắp chung chăn với vợ à? Chăn lớn thì đắp chung thì được. Đắp chung hả thầy? Đó, Thầy hứa nha, có gì? thầy hứa nha. Đó, trời ơi thầy hứa. Và tôi mong là sau cái câu chuyện này, các nhà tài trợ sản xuất chăn phải tài trợ cho chương trình Vợ Chồng Son. Méo kìa, nói thầy mắc méo đi. Méo đi. Đó, có gì làm chứng rồi đúng không? Không, đấy là cái cũng là cái mục đích chính của em tới đây được cái đó, đạt được cái đó. Trang mong muốn là thầy Phong sẽ, thôi anh Phong đi, anh Phong thay đổi như thế nào, rồi sau đó là tới anh Phong mong muốn em Trang những gì đó, thì mình tâm sự trước đi. Cái mong muốn lớn nhất của em là đã đạt được rồi. Là đắp mền chung Đắp thôi đó mền hả? chung. Chỉ là đắp mền chung. Còn ngoài cái mong muốn đó ra thì em nghĩ là em không còn mong muốn gì lớn hơn nữa, vì em thấy là cuộc sống sau khi em có gia đình cũng như là sở hữu được thầy rồi đó. Và em thấy rất là hạnh phúc, và nếu như có cho em quay trở về làm lại thì em cũng sẽ trở thầy. Trời ơi hay quá. Bây giờ còn thầy mong muốn Trang thay đổi gì không? Trang là người phụ nữ rất là đảm đang, chịu thương, chịu khó, chu toàn mọi công việc, thì thấy Trang không có cái gì cả. Chỉ có điều là khi em buồn á, em hay im lặng, em không có nói. Nếu mà em có chuyện gì buồn thì em cứ nói thẳng cho anh biết để anh có thể giải quyết, hay là có thể thay đổi, hay là có thể sửa gì đó để cho gia đình thực sự là được êm ấm, hạnh phúc hơn. Bởi vì nếu như mà em im lặng thì có thể nó là một cái tảng băng ngăn cách chúng ta sẽ không được đến gần lại với nhau trọn vẹn như là chúng ta nghĩ nữa. Thì em cứ buồn thì em cứ nói ra, chỉ có cái điều đấy thôi. Chính xác. Em còn muốn nói gì nữa không? Em còn muốn nói gì với anh Phong nữa không? Không còn gì hơn thì em muốn anh hát tặng em, cũng như là chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận, quý bạn khán giả ở đây bài hát. Dạ. Được chứ thầy. Anh thấy
Xin hát tặng chị Hồng Vân với lại anh Quốc Thuận và quý vị khán thính giả, đặc biệt là tặng cho em bài hát là Một Cõi Đi Về của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Đi đâu loanh quanh cơ đời mỗi mẹ. Nhưng mà xin hát bằng tiếng Anh nhé. Một chút nhớ đến đâu thì hát đến đó thôi. How many years still on the moon to go around on tired line. Just go ahead, the sun and moon, down like tide, a world of mine. Which were our trees, which were our wish, unending trunks, Sunday light. They pass, just and the spring, just and the summer, in early fall, a horse come back from France. Ồ, cái bài này là thầy viết tiếng Anh Không, hả? không, có một nhạc sĩ khác viết tiếng Anh. Ồ, sao em? Thỏa mãn chưa? Em thấy rất là vui. Vậy hả? Bây giờ vậy nè, sao mà muốn mời thầy đứng lên, cái Trang đứng lên cái đó rồi á, Trang muốn làm gì thầy Trang làm đi. Khỏi xin phép. Hỏi xin phép luôn. Đó. Cái này chắc Kể từ giây phút này là coi như là thôi, không xin phép gì chứ. Cái tình cảm mình tới đâu thì mình dồ dập tới đó. Mình thích là mình làm thôi. Không có sợ. Trời ơi, của mình mà tại sao mình sợ? Trời ơi. Chụp Chị cái quay đi. mặt đi nào, quay mặt đi. Không thấy đâu, khán giả mày thấy đâu. Thôi thầy chủ động đi thầy. Mệt đâu ra, thầy chủ động đi thầy. Quá tuyệt vời. Và xin chúc cho hai vợ chồng lúc nào cũng vui vẻ, hạnh phúc như thế này. Dù chăn lớn, chăn nhỏ gì cũng ôm nhau thoải mái. Xin cảm ơn. Rồi, cảm ơn thầy. Cảm ơn. Mà ấn tượng đầu tiên gặp thì thấy nói chuyện rất là cục ngủng, không có gọi là cái thiện cảm ban đầu, phải nói là thôi quen với anh này. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng son thứ hai. Hai bạn giới thiệu về mình. Chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận, tất cả khán giả. Em tên là Lý Long Phúc, hôm nay 34 tuổi, hôm nay đang là kỹ sư về bên cấp thoát nước môi trường. Rồi, mời em. Dạ em tên là Nguyễn Khắc Thu Hường, em hiện tại là 32 tuổi, đang là quản lý ở trường mầm non. Em 32 tuổi hả? Dạ. Nhỏ xíu vậy? Trời đất ơi. Thiệt luôn á, nhìn nhỏ xíu Dạ, rồi. cảm Tự ơn hăm chị. mấy á. Hương. Hay Phúc Hương quen nhau là trong trường hợp nào? Chị của em là có gia đình, chuyển qua bên khu nhà trọ của anh này sống. Thì em hay qua nhà chị chơi lắm. Chiều nào đi làm về cũng qua nấu ăn cho anh chị, rồi mình ở đó tới tối mới về. Thì lúc trước là thấy ảnh nhảy dây, chiều nào về cũng thấy nhảy dây. Xong Nhảy- cái nhảy dây tập nhảy dây nha. Trời ơi, tôi tưởng đâu nhảy vô thun không mà. Nhảy dây. Thấy thôi mình cũng không có nói chuyện. Xong rồi sau này thì anh với anh rể hay ăn uống nhậu nhẹt chung thì bắt đầu em mới biết. Mà ấn tượng đầu tiên gặp thì thấy nói chuyện rất là cục ngủng, không có gọi là cái thiện cảm ban đầu. Nói chung là đầu tiên á, là em gặp anh này là em không có thiện cảm lắm. Còn anh này gặp em này thì có thiện cảm không? Dạ thì cũng có thế, cô nào chiều chiều cứ thoáng qua thế mình cũng để ý, bởi vì Vút qua vậy đó. có gì đâu đặc biệt, mình thấy bình thường thôi, không có gì đặc biệt hết. Ý nói là cô này gặp anh này không có thiện cảm. Rồi anh này á, thì Không gặp cô quan này tâm. thoáng qua, không quan tâm. Sao mà lấy được trời. Là anh rể của em thấy lúc đó em cũng chưa có quen với ai nữa. Thì mới nói là thôi quen với anh này. Thì em mới nói là nhìn ảnh không biết là có đàng hoàng hay không, cái mặt không có được đàng hoàng cho lắm, hơi ngầu nói sao nó dân gian sao á. Em mới nói là không biết là người ta nhà cửa rồi tính tình sao mình sợ. Nghe vậy thì chị của em với anh của em bắt đầu tìm hiểu anh này, thì xong nói lại là cũng được á. Còn Phúc rồi sao? Đến khi nào mà em thấy cái cô này đặc biệt? Chiều thường mà qua nhà chị á thì mặc đồ bình thường thôi. Thế thì tự nhiên có một hôm đang tập thể dục đó, thì có một cô mặc cái đầm màu đen, mang cao này. Ui, cậu nhỏ này sao bữa nhìn thấy giỡn mà sao? Nên thấy được chứ vậy? Nghe tươi quá. Tươi quá, mà đừng nhìn được dòm được cái xíu rồi đây mất à. Rồi đấy, ấn tượng đấy. Xong mới Ấn tượng là cái đùi hay sao? cái đùi sau này mới ấn tượng chị. Tại vì cứ Xẻ đó, cái xẻ luôn mà.
ý em nói là Đùi là sau này. Vậy cái đầm đùi đẹp nè, hay cái người mặc đồ đẹp, hay cái Dáng. đùi đẹp đó là phải nói rõ. Sốc là sốc bởi cái gì? sốc là bởi vì cái trước và cái sau của Cái cái hình lúc ảnh mà á. cái hình ảnh á, Hình trong ảnh quá á. khứ á, và cái lúc mà mình gặp ngay cái Cái hiện tại cái đó. hiện cái tại thời đó điểm là nó đó. khác. Rồi từ lúc đó bắt đầu nhen nhúm manh nha một cái sự gọi là gian xảo trong đó, Dạ đúng không, không? em không có gian gì hết. Em cũng có tìm hiểu bình thường chị, cũng từ từ thôi chứ không có vồ vập. Mình cũng có tuổi rồi mà. Có tuổi rồi mà. Mình đâu phải 20 mấy hay là 10 mấy tuổi mới bắt đầu yêu đâu. Thì mình mới hỏi ông Kèo bây giờ đó. Thì ông kêu là dì ba đây. Dì ba bây giờ hiệu phó của một trường rồi, bây giờ chưa quen ai mà chắc tìm chồng phải được á. Thì được là sao ta? Không biết, ông tự tìm hiểu đi chứ tôi đâu biết. Bắt đầu tìm hiểu. Bao lâu thì mới cua dính? Em nói ra sắp lắm, từ lúc đó đến lúc cưới chắc 5-6 tháng thôi đó. Wow. Có một cái sự tác động gì mà bắt mình cưới sớm không, hay là do trái tim mách bảo là bây giờ mình cưới? Dạ cái đó là trái tim mách bảo. Trái tim mách bảo. Dạ con em bây giờ thì mới có 4 tháng thôi. Ủa tụi em cưới nhau bao lâu rồi? Dạ hơn 1 năm rưỡi rồi. Là mới đây. Mới đây. Dạ. Anh tìm hiểu thử bác sĩ có biểu cưới không đúng không? Đúng rồi, có. Mò lắm đó. Mò nghe Mò, con mò, này Bây là giờ có thẳng luôn đó, bác sĩ đâu có. dạ không. Rồi hai người lấy nhau xong rồi có bị tật xấu gì không? coi như vỡ mộng rồi có lòi tật xấu nhiều không? Lúc quen nhau thì không có sóng gió gì hết, rất là êm đềm. Bản thân em thì lúc mà quen anh thì thấy anh suy nghĩ rất là người lớn, rất là chín chắn. Thì mình về thì mình có một cái gọi là hy vọng ở anh hơi nhiều, đặt nhiều cái quá, hy vọng quá là mình sẽ được anh bao bọc, anh thương, anh lo lắng. Nhưng mà về thì tính anh không phải vậy. Thí dụ như là nó giỡn thôi, ví dụ là anh có ghét em không? Hên xui, trời ơi sao trả lời gì kỳ quá. Ví dụ như trả lời chơi vậy thôi, anh sẽ không bao giờ ghét em đâu, em dễ thương hay gì đó. Rồi mình nói trời cái mình vui lắm, ví dụ vậy. Có khi nào hỏi anh có yêu em không là ông trả lời vậy không? Dạ chưa. Chưa hỏi. Bữa nào hỏi thử đi. Không nói luôn, không nói luôn. Cưới nhau lâu rồi mà cũng không nói. Vậy hả? Không, đợt Chưa? này cũng có nói rồi. Có nói Đợt nào? này ít cọc hơn rồi. Không, biết ít cọc rồi nhưng mà chưa có nói với cái chữ anh Kìa với chưa em. có nói anh yêu chưa em nói gì, kìa, chút thì nói. nói đi. Dạ. Rồi, Em còn nghĩ gì? là điều mà em mà cần nhất là cái suy nghĩ của anh và tấm lòng của anh. Chứ còn cái câu mà anh yêu em đó thì nó dễ lắm, lặp qua lặp lại. Nhưng mà cái phụ xong- nữ người ta thiết. Phụ nữ yêu bằng lỗ tai mà. Dạ. Anh nói là phụ nữ yêu bằng lỗ tai đi rồi mới mốt và cho biết. Ảnh là dạng như là tốt gỗ không tưới nước sơn á, đừng có mật ngọt chết ruồi vậy, đừng có ham ngọt. Nhưng mà phụ nữ thì ai cũng thích ngọt. Nhưng Vậy mình đó. có mật mắc mới gì mình không cho vợ mình ăn, Dạ, rồi em hiểu rồi. Có nghĩa là đúng không? tốt gỗ hơn tốt nước sơn, nhưng mà tốt gỗ mà tốt nước sơn cũng vẫn hơn đúng không chị? Em cho vợ em ăn mật nó chán rồi thằng khác cho nó không ăn nữa. Em không cho tự nhiên khác cho nó ăn liền, Rồi. Còn mật ong bây giờ nó bán đầy. đúng không? Mật ong này nhiều lắm. Rồi còn Phúc, cô ấy có tính xấu gì không? Em nghĩ là vợ em xấu thì chắc không xấu gì đâu. Trước khi lên đây là nói là anh sẽ kể hết cái tật xấu của em cho mọi người biết. Giờ không dám Nên nói. bị ổng bị thiệp ơi. Thí dụ chuyện xưa đến giờ mình chưa bao giờ nói đâu, là hai đứa chưa có quy chung, chưa open, chưa có cởi mở với nhau, đối diện nhau bàn bạc cái này thì không có. Cái này là em nói với vợ em nha. Tại kinh tế gia đình của mình bây giờ gọi chưa giàu, chưa khá, chưa nhiều, chứ cái việc mà ví dụ như phụng dưỡng cha mẹ hay là giúp đỡ anh chị em trong nhà thì chuyện đó rất là thoải mái, không cần phải giấu giếm. Tại vì hiện giờ là tụi em đang xài riêng mà, đúng không? Tiền của ai nấy xài, đúng không? Đúng không? Đó thì chị hiểu rồi. Như vậy thì có nghĩa là mong muốn của em á, em muốn chồng em thay đổi sao? Khi mà có chuyện gì đó thì bảo vệ vợ trước mọi người. Ví dụ như có ai nói gì thì có đúng hay sai thì cũng phải bảo vệ vợ một tiếng. Dạ. Rồi cái nữa là chồng đặc biệt rất là mê thể Thích thao. thể thao nhất. Dạ đúng Vợ rồi. là thứ nhì. Dạ. Hay đúng là rồi. con là thứ nhì, vợ là thứ ba? Bây giờ có con thì chắc là con thứ nhì, vợ Con thứ ba. tức là vẫn là thể thao nhất, con nhì vợ ba. Dạ đúng rồi. Giờ còn em muốn Em vợ muốn vợ thay đổi gì điều không? gì? Vợ em á hả, nói không mà không thấy làm. Mua đôi giày tặng vợ đi bộ 3 lần. Mua cái thảm tập yoga gì đấy, chưa bao giờ trải cái thảm rồi. Mà lòi nặng nặc cái có. Có nghĩa là Đấy là muốn em thể thao. nói gì là phải làm cái đó. Muốn thể dục anh ơi. Chồng muốn vợ tập thể Thể dục dục. thể thao. Rồi chị Ý là hiểu sẽ dành rồi. chút thời gian để rèn luyện sức khỏe chứ không phải. Rồi. Được không? Dạ em sẽ cố gắng. Bây giờ chị nói nghe nè, chuyện thể thao em tự em suy nghĩ đi, em có nên làm hay không, đúng không? Dạ. Cái chuyện mà kinh tế, tiền bạc đó là cái khúc mắc nhất của hai chồng. Thì chị nói nè, bây giờ á, hai em phải ngồi nói chuyện với nhau. Tại vì cái chuyện này sau này nó sẽ phức tạp lắm. Cái đó là chị nói nghiêm túc luôn ha. Thì giờ hai em phải ngồi tự nói chuyện với nhau là bây giờ như vậy, lương của em bao nhiêu, lương của vợ bao nhiêu, rõ ràng rành mạch, bên nội là bao nhiêu, bên ngoài là bao nhiêu. Nếu mà tụi em có ý định chung nha. Còn nếu các em vẫn muốn là em riêng chồng riêng, tiền của ai người đó tự chi tiêu,
thì các em phải chấp nhận cái chuyện là cổ muốn đưa cho nhà cổ bao nhiêu đó chuyện của cổ, ảnh muốn đưa cho nhà ảnh bao nhiêu đó là chuyện của ảnh. Nó chỉ có hai cái đường đó thôi. Gần đây thì bắt đầu em cũng dẹp bỏ cái tự ái của mình rồi, thì có nói chuyện với anh. Thì đó, chứ bây giờ lấy chồng mà tự ái với chồng thì còn làm gì nữa trời. Tự ái người ngoài thôi, chứ với chồng mà tự ái gì cũng như ngược lại chồng cũng vậy. Phải nói hết. Đã là vợ chồng thì phải nói hết. Có, gần đây thì em với anh đã có nói về vấn đề đó. Ok, như vậy là tụi em là một đường tương lai rộng. Bây giờ về cái thể thao cho tôi đi. Phúc. Về cái thể thao yoga đi. Bà này thể thao lên chút. Ông này đi theo ông này vừa giữ được chồng mà vừa làm cho chồng sung sướng là mình cũng chơi thể thao. Nhiều khi ông đi vô cái tổ thể thao, ông mê thể thao mê khác nữa đó. Hai đứa hứa nhau. Dạ. Giờ đứng lên hứa bắt tay nhau cái coi, hứa giùm tôi cái coi nè. Dạ đúng em không? cũng có quyết tâm là sau này con lớn sẽ đi thể thao với chồng. Rồi sau này thì làm luôn đi bà ơi. Vừa giữ phọt mà vừa giữ chồng luôn. Sau này dạ sẽ đi thể thao với chồng đó. Nói vậy thôi chứ không cần hứa đâu, em biết mà. Rồi, cảm ơn tụi em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phần quà trị giá sử dụng 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Dầu nành đầu tiên tại Việt Nam từ năm 1992, được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên cho các món ăn thơm ngon, tinh tế, yêu thương lựa chọn. Món quà thứ hai đó chính là một phiếu chăm sóc da, cơ thể, sức khỏe và sắc đẹp với nguyên liệu 100% từ thiên nhiên tại hệ thống mầm gạo spa trị giá 10 triệu đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng, áp dụng tại các hệ thống của thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Chồng của bạn thích môn thể thao gì? Rồi, hãy cho khán giả biết Phúc phải môn thể thao nào. Em kia bóng chuyền, cầu lông. Rồi, bên đây. Bên này bóng chuyền. Bóng chuyền. Mời hai vận động viên bóng chuyền bước lên bước đi. Rồi, hai người nhìn nhau. Hai người quánh tù xì đi. Rồi, 1, 2, 3. Ông thầy mua rồi. Chọn đi, thống nhất chọn 1 trong 4 màu. Chọn đi. Màu gì? Màu gì? Màu gì? Xanh hả? Rồi bên này, ông này. Chọn màu đỏ. Màu đỏ cho gần. Em đừng mệt tôi là màu hồng. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Mời quý vị đếm nào. 1, 2, 3. Rồi, mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở. 1, 2. Như vậy là khán giả chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một phần quà của chương trình Vợ Chồng Son tuần này. Đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau. Người chồng ở cặp đôi thứ nhất làm nghề gì? A. Giáo viên toán, B. Giáo viên văn và C. Giáo viên tiếng Anh. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời cũng giống như bạn. Và đến đây thì chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự tài trợ của Mass Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Và Quốc Thuận Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Chắc nó ổng bị lé rồi, nghĩ trong bụng vậy đó, dẹp hơi cưng cưới xin gì hết đó, về ổng nhìn đĩa rau, ổng gấp đĩa thịt gà. Giống như ảnh tìm cái khóa thì ảnh không gọi vợ ơi khóa để đâu. Khóa đâu? Không biết chữ ai, cái giờ cái nhắc tin cho chào chữ đâu ở đâu
tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.